Con người ta sống một đời người, ai cũng chỉ có một lần, số phận định sẵn, mỗi chuyện trải qua đều không thể lấy lại. Chúng ta chỉ có cách bước tiếp về phía trước. Trong đời người, những chuyện không như mong muốn là điều không thể tránh khỏi. Dù biết tai họa khó tránh, nhưng có những điều chúng ta có thể học từ người đi trước để tránh phần nào mắc phải sai lầm. Đừng thăm họ hàng khi nghèo, chớ kết bạn khi giàu. Câu nói xuất phát từ câu chuyện của Tô Tần, một triết gia nổi tiếng thời chiến quốc. Có một câu chuyện kể rằng, khi Tô Tần còn trẻ, đã theo chân Quỷ Cốc Tử, học hành và lĩnh hội được tri thức của Tung Hoành gia, học phái trong Cửu Lưu Thập gia, thiên về nghệ thuật ngoại giao xuất hiện trong thời kỳ chiến quốc. Sau khi trở về nhà, Tô Tần đã nói với bố mẹ và anh chị rằng hiện tại bản thân có thể dùng ngôn ngữ, khả năng ngoại giao của mình để làm việc lớn, và trước tiên cần một khoản tiền vốn để bắt đầu sự nghiệp. Cha mẹ của Tô Tần hiểu rõ ông có tham vọng lớn từ khi còn nhỏ. Thêm vào đó, anh trai và chị dâu cũng hết lòng ủng hộ và tin tưởng Tô Tần có thể vinh quang trở về. Bởi vậy, cả gia đình đã lấy hết tiền tiết kiệm ra để hỗ trợ cho ông. Được sự ủng hộ từ phía gia đình, Tô Tần càng thêm phần tự tin. Ông bắt đầu mua sắm những bộ trang phục đắt tiền, mua một chiếc xe ngựa và thuê một người đánh xe để bắt đầu công việc của mình. Những tưởng khả năng của mình sẽ được quân vương trọng dụng, Tô Tần không làm tể tướng nhưng cũng phải vào hàng quan nhất phẩm. Nhưng sự thật thường ngược với những gì mong đợi. Ở vào thời điểm lúc bấy giờ, quân vương căn bản không hề thích những gì mà Tô Tần thể hiện. Kết quả là ngay một chức quan nhỏ ông cũng không có được, mà còn bị đuổi khỏi kinh thành. Sau một thời gian lang bạt, tiền không còn, mùa đông lại tới gần, không còn cách nào khác, Tô Tần phải quay về nhà. Sau khi trở về quê hương với hai bàn tay trắng, Tô Tần bị bạn bè cười nhạo, gia đình phớt lờ, thậm chí người chị dâu trước kia luôn niềm nở, giờ thái độ vô cùng khó chịu với Tô Tần, mắng ông vô dụng, chỉ chờ ngồi ăn miễn phí. Hiện thực trước mắt khiến Tô Tần vừa đau khổ vừa tức giận. Ông cố gắng vực dậy bản thân, trở nên mạnh mẽ, tôi luyện lại những học thuyết đã từng được dạy. Cuối cùng sau vài năm nỗ lực, ông đã gặt hái được thành công và trở thành vị tướng có sức mạnh đáng nể của lục quốc. Thế sự thay đổi, lòng người cũng thay đổi theo. Bạn bè, cha mẹ, anh trai và chị dâu đều nhìn Tô Tần với một ánh mắt khác. Họ đều vô cùng kính trọng ông. Người chị dâu năm xưa buông lời cay độc với Tô Tần, e sợ ông đến mức phải quỳ xuống xin tha mạng. Từ câu chuyện của Tô Tần, người ta đã đúc kết ra câu nói: đừng thăm họ hàng khi nghèo, chớ kết bạn khi giàu. Câu nói này vừa định hướng giao tiếp trong cuộc sống, vừa muốn cảnh báo các thế hệ sau nên thận trọng trong việc kết giao. Có thể nói, đồng tiền ảnh hưởng đến rất nhiều mối quan hệ trong cuộc sống. Bởi bạn nghèo, dù bạn là ai, người ta cũng sẽ coi thường bạn, thậm chí còn nói vô dụng, chỉ ngồi chờ ăn miễn phí như chị dâu của Tô Tần. Vì vậy, khi bản thân mình không có gì, việc bị coi thường và bị hắt hủi gần như là điều không thể tránh khỏi. Mặt khác, những người bạn đến với nhau vì quyền lợi thì chắc chắn sẽ rạn nứt vì quyền lợi. Trong khi đó, những người bạn thực sự đến từ lúc khó khăn, lúc không có gì trong tay nhưng vẫn đối xử với nhau chân thành, đó mới là người bạn đúng nghĩa. Khi chúng ta ăn nên làm ra, nắm trong tay quyền lực, thái độ của mọi người xung quanh sẽ ngay lập tức thay đổi, thậm chí là tâng bốc bạn đến tận mây xanh. Đây chính là hiện thực cuộc sống. Có thể ai trong mỗi chúng ta cũng đã từng trải qua cảm giác này, đây là điều khó có thể tránh khỏi. Tuy nhiên, chúng ta hãy cố gắng ghi nhớ lời dạy trên và cố gắng không để bản thân mình gục ngã trước khó khăn. Giống như Tô Tần, cuộc sống tươi đẹp sẽ rộng mở ở phía trước. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, các bạn đừng quên bấm like, share
và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của Ngôn Tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn